Mùa hè đã đến rồi, chị em tha hồ mà sắm sửa sửa soạn hóa hóa trang trang tung ta tung tẩy. À mà còn chưa kể cả đồ make up nữa chứ. Quá nhiều quá mệt. Nhưng mà hôm nay mình sẽ giúp các bạn tiết kiệm lại các công đoạn làm đẹp mà vẫn khiến chúng mình lung linh rực rỡ với ít sản phẩm nhất có thể. Cụ thể là với những thỏi son. Bắt đầu thôi. Đầu tiên mình dùng BB Cream Tone It Up của Amon. Chỉ cần một lớp mỏng thay thế được cho kem nền, kem chống nắng vì chỉ số chống nắng có sẵn là SPF 50+. Ngoài ra trong thành phần của loại BB này có một chút bóng nhẹ, nên là sau khi đánh lên da bạn sẽ trông cực kỳ căng khỏe. Tiếp đến, để che bớt quầng thâm mắt thì chúng ta sẽ sử dụng một thỏi son màu cam để cân bằng với sắc tố thâm quầng. Sau đó thì dùng BB Cream phủ lại lên nhé. Và vẫn cùng thỏi son đấy, để tiết kiệm thời gian và tiết kiệm sản phẩm, chúng ta có thể dùng làm màu mắt và màu má luôn. Dùng tay dặm dặm nhẹ nhàng, thế là xong, đã có ngay một màu mắt cực kỳ là tươi trẻ và xinh xắn. Đến lượt phần eyeliner thì lần này mình dùng chì kẻ viền môi màu cam để kẻ, sẽ tạo cảm giác tươi mới, rất thích hợp cho việc đi biển đấy. Còn mascara thì mình sẽ sử dụng mascara màu nâu để cho mắt không quá sắc sảo mà vẫn đẹp, vẫn tây. Dùng chính thỏi son cam vừa rồi đánh nhẹ vào phần lòng môi nhé. Và mình lại dùng cái chì kẻ môi vừa rồi vẽ thêm trái tim nho nhỏ để cho thêm phần cute. Và để kết thúc cho layout ngày hôm nay thì không thể thiếu được phụ kiện xinh xắn. Và hôm nay thì mình chọn bộ trang sức Juice Me Up của PNG Silver. Tưởng không ngược mà hóa ra lại hợp không tưởng với cách make up của mình vừa hoàn thành. Đây có khi sẽ là bộ đôi phụ kiện giúp bạn nổi bật khi đi biển trong mùa hè này đấy. Không còn nhàm chán với hình ảnh đi biển là chỉ có đồ bơi, mũ cói, kính mát nữa. Bây giờ chị em ta đã có thể trông thật thời thượng, xinh xắn giữa biển xanh nắng vàng nhờ vào sự góp mặt của Juice Me Up kết hợp với tâm trang điểm này rồi. Đã xong, bây giờ thì tung tăng dạo phố đón mùa hè thôi.